Welcome to the Girl in the Countryside. Today, my mom and I are cutting trees and installing them in the corner of the dragon fruit garden to support the plants for better growth. The work is hard, but it brings us joy to work together and enjoy the peaceful countryside life. If you like simple rural life, please subscribe to our channel and support us. Thank you for watching. Wish you good health and happiness, and see you in the next video. Quá vậy đó. Còn muốn mua hả? Mua làm cho thanh long này ra. Đừng có thấy ra nụ nụ nhỏ. Chưa mà. Ở cái thằng kia nó cũng ra chỗ nhiều ít á. Đây là thằng trong. Nhiều ít chứ không phải là nó đều ở này trong bụi nữa này. Chỗ thì nhiều trong ít tùy người cũng như lắm tùy lắm. Cho nhiều ít. Cái cỏ nhỏ ra nha con. Dạ. Ra cái hành nữa. Chắc có nổi. Chắc luôn. Nổi luôn. Còn cái không đây nữa.